Năm tôi 18 tuổi, bạn học của tôi dần dần quên mất vẻ ngoài của tôi. Ngay cả bố mẹ tôi cũng không nhớ rõ tôi trông như thế nào. Bà ngoại nói nguyên nhân như vậy là bởi vì khuôn mặt của tôi đã bị đánh cắp. Ngay lúc tôi không có khả năng phòng vệ, bố mẹ tôi đều rất đẹp. Vì vậy, khi tôi được sinh ra, các y tá lớn nhỏ trong bệnh viện đều vây quanh tôi để chụp ảnh, khen ngợi tôi trông giống như một thiên thần nhỏ. Ngay cả bà ngoại thông thạo bệnh lý cũng nói tôi lớn lên là một người đẹp xinh đẹp. Nếu đặt ở chiều trước, đó chính là hồng nhan họa thủy. Bố tôi kích động, khoe với mọi người về FP của tôi. Có thể là từ đó, khuôn mặt của tôi đã bị chú ý đến. Khi tôi 18 tuổi, mẹ phát hiện. Mặc dù mỗi ngày đều gọi video cho tôi, nhưng vẫn không thể nhớ khuôn mặt của tôi. Ngay cả khi đến trường thăm tôi cũng sẽ nhận nhầm người. Không chỉ vậy, hàng xóm xung quanh cũng phản ánh, mặc dù biết tên tôi, nhưng lần nào cũng không thể nhận ra tôi bằng khuôn mặt. Bố rất lo lắng, đưa tôi đến các bệnh viện lớn để kiểm tra. Kết quả kiểm tra cho thấy tất cả các phiên diện tôi đều không có vấn đề gì cả. Cho đến một ngày, bà ngoại đến nhà tôi. Vân Vân, đây là bị người trộm mặt. Nếu không nhanh chóng tìm ra thủ phạm, tính mạng của Vân Vân cũng dễ dàng bị người này lấy đi. Bố bị dọa cho sợ hãi. Rốt cuộc là ai đã làm chuyện xấu xa này chứ? Thật là tán tận lương tâm. Hắn không có mặt à? Bà ngoại trông rất nghiêm túc. Thật sự có loại người này. Người này hoặc là sinh ra không có mặt, hoặc là mặt bị thương nặng, không thể trở lại như cũ. Mẹ tôi chợt nghĩ đến điều gì đó. Con nhớ mấy năm trước, trong khu có một gia đình bị hỏa hoạn, cả nhà bị biến dạng. Cô gái đó đặc biệt nghiêm trọng, nhưng rồi cả gia đình họ chuyển đi rồi. Không biết có phải là họ làm không? Bà ngoại mặt nghiêm nghị, bây giờ vẫn chưa chắc chắn. Nhưng hầu hết các gia đình của người không có mặt sẽ gặp tai nạn. Mẹ phải nghĩ cách cứu Vân Vân. Vân Vân còn rất trẻ. Bà ngoại nhìn tôi, mẹ sẽ đi tìm sư huynh của mẹ, cùng nhau giúp giải quyết tên trộm mặt này. Nhưng tiến độ của sự việc này không được có bất kỳ sự chậm trễ nào. Nếu không tìm thấy khuôn mặt của Vân Vân trước nó 25 tuổi, vận mệnh cũng sẽ càng ngày càng thảm. Nhưng tôi chờ đợi đã 6 năm. 3 tháng sau là đến sinh nhật thứ 25 của tôi. Trong 6 năm qua, tôi đã quen với việc bị phớt lờ. Vòng kết nối bạn bè cũng không có một bức ảnh nào của chính mình. Cuộc sống của tôi đã thay đổi. Hôm đó tôi đến quán trà sữa đi mua trà sữa. Phía sau đột nhiên có người bắt chuyện với tôi. Người đẹp, bạn cũng thích uống trà sữa hoa nhài. Nghe thấy tiếng người đẹp này, trong lòng tôi rất không vui, bởi vì ngay cả tôi cũng không thể nhìn rõ mặt mình. Tôi không thể không cười nhạo, anh gọi người đẹp gì chứ? Tôi đang định đi qua anh ta lại nói. Được rồi, tôi thực sự cũng không nhìn rõ lắm, nhưng ấn đường của bạn bị đen là điểm xấu. Tôi lời nói chuyện với anh ấy, có liên quan gì đến anh? Mộ Vân Vân nếu không trị khỏi, cô sẽ bị biến thành xác chết sống. Lời này vừa dứt, tôi rất nhạy cảm với chuyện này. Đổ mồ hôi lạnh. Tôi không khỏi nhớ lại những lời bà ngoại từng nói. Hắn tiến thêm một bước, hạ thấp giọng nói, nhưng cũng đừng sợ. Muốn tìm được người này thật ra cũng không khó. Tóc tôi dựng ngược. Anh là ai? Tại sao tôi phải tin anh? Xít, nói nhỏ thôi, có lẽ người này đang nhìn cô đó. Nhưng trái tim tôi không thể bình tĩnh lại được. Hắn quay lại chỗ cũ, giới thiệu một chút. Tên tôi là Dã Mang, là hậu duệ thứ 194 của Mao Sơn. Lần này là bà ngoại cô tìm tôi để giúp cô. Tôi nhìn anh ấy hoài nghi. Làm sao anh có thể chứng minh anh là đạo sĩ? Anh ta cười lên. Đạo sĩ nhất định phải một mặt nghiêm túc sao? Tôi không thể chối cãi. Vậy chúng ta sẽ làm gì? Dã Mang tìm một nhà hàng lẩu. Tôi vừa ngồi xuống, anh ấy đặt rất nhiều lẩu. Tôi không có nhiều tiền như vậy. Dã Mang nở một nụ cười. Đi ăn với người đẹp, làm sao có thể để người ta thanh toán? Tôi cười lạnh một tiếng, nói chuyện nghiêm túc đi. Bây giờ cô nghĩ lại đi, những năm gần đây, những người luôn ở bên cạnh cô là ai? Tôi nghĩ kỹ lại. Cao Vĩ, Trương Vũ Vi, Hồ Mộng Thiến, có lẽ chỉ có 3 người bọn họ. Dã Mang cũng bận mở sổ ghi chú điện thoại. Nói về lý lịch của bọn họ đi. Hồ Mộng Thiến là bạn từ thuở nhỏ của tôi. Chúng ta từ nhỏ đến lớn đều là bạn học cùng lớp, đại học cũng thi cùng nhau. Nhưng cô ấy có tính cách trầm lặng, bình thường không đặc biệt hứng thú với trang điểm làm đẹp. Nói cách khác, 6 năm sau khi bạn chuyển đi, cô ấy lại xuất hiện. Đúng, nghe thấy sự xác nhận của tôi, Dã Mang một bên bỏ thịt bò vào nồi lẩu, một bên hỏi một cách hoài nghi, còn bản thân cô ấy thì sao? Trông có đẹp không? Không tệ, cũng được xem là một nữ thần sắc đẹp. Nhìn thấy anh ấy há miệng lớn ăn bụng bò, tôi không thể không cười. Không ngờ vị đạo sĩ này lại rất bình thường. Hai người kia thì sao?
Cao Vĩ là tôi quen được lúc tiểu học. Cô ấy béo và các đặc điểm trên khuôn mặt hơi sưng húp, nhưng nếu giảm cân, tôi nghĩ cô ấy có thể rất xuất chúng. Giờ cô ấy ở đâu? Cô ấy bỏ học trung học. Nghe nói có bạn trai. Bây giờ hai người cùng nhau làm ăn. Còn người còn lại thì sao? Cô ấy là ai? Chị ấy là chị họ của tôi. Khi tôi học lớp 1, gia đình bác bị tai nạn xe hơi chết. Chỉ còn lại một mình chị ấy. Bây giờ chị ấy đang làm việc ở thành phố này. Vậy cô ấy đến rất đẹp. Cảm xúc của cô có vẻ rất kích động. Cô đang tức giận. Tôi cười nhạt một tiếng, không có. Thực ra tôi hơi buồn. Tôi đã sống rất nhiều năm mà không có khuôn mặt. Chưa bao giờ hẹn hò. Chưa ai gửi thư tình cho tôi. Mộ Vân Vân đừng nản lòng. Tôi không phải là người đến kéo cô lên sao? Tin tôi đi, cuộc sống không phải lúc nào cũng xám xịt. Tôi nhìn anh ta, trong đôi mắt sáng của anh ta có một tia sáng khác. Ai ngờ anh ta còn hăng hái nữa. Nói không chừng tôi là hoàng tử của đời cô. Không thể làm hoàng tử, làm người tình trong mộng của cô cũng được. Người này của nhiên nghiêm túc không được 3 giây. Tôi lau nước mắt chảy ra. Anh là hoàng tử của ai chứ? Con người tình trong mộng. Anh ta khản giọng. Nói chuyện chính. Cô có ảnh của những người này không? Nếu có ảnh chụp chung thì tốt hơn. Tôi đưa ảnh cho anh ta xem. Trước khi đi, anh ta lại trở nên không đứng đắn. Mộ Vân Vân, sinh nhật của cô là bao nhiêu? Người tình trong mơ như tôi, làm sao có thể thiếu quà cho cô? Tôi liếc anh ta một cái. Anh đi làm gì thì đi đi. Mặc dù tôi trông rất thoải mái, nhưng trong lòng vẫn có chút lo lắng. Chỉ còn 3 tháng nữa thôi, sinh nhật tôi sắp đến rồi. Đến lúc đó, liệu tôi có hoàn toàn bị thế giới này lãng quên? Anh ta dường như nhìn thấy tâm tư của tôi. Ba của cô muốn cô sống thật khỏe mạnh và hạnh phúc, lấy lại tinh thần. Hãy tin vào bản thân và tin vào tôi. Trở lại ký túc xá, tôi đăng bài lên vòng bạn bè. Nội dung là tôi và người hoàng Hình dã ảnh nắm tay nhau khi ăn lẩu. Không lâu sau, vòng bạn bè bùng nổ. Cao Vĩ bình luận. Chị em, cậu thực sự không nói mà đã làm chuyện vui rồi. Hồ Mộng Thiến để lại bình luận, xem tay là biết. Đây chắc chắn là một chàng trai đẹp trai. Hôm nào giới thiệu cho tụi tớ biết đi. Trương Vũ Vi để lại tin nhắn, tớ không thể chờ đợi được nữa. Muốn xem nam thần đã bắt giữ Vân Vân nhà chúng ta, trông như thế nào? Tôi thống nhất trả lời, chuyện này còn không dễ. Chị em không bao giờ giấu giếm. Hôm khác tôi sẽ cho các cậu xem. Nghĩ tới đây, trước mắt tôi hiện ra hình dạng của Dã Mang. Nói thật thì, trông cũng đẹp trai. Khi xong việc, tôi tắt điện thoại. Đợi vài ngày nữa, sau đó từ từ tiết lộ danh tính phú nhị đại của Dã Mang. Tôi hiếm khi có kỳ vọng về một điều. Tôi muốn xem những năm này kẻ trốn sau lưng tôi làm chuyện xấu là ai. Sau khi tôi cố tình nói danh tính của bạn trai tôi, Hồ Mộng Thiến là người đầu tiên không chịu nổi nữa, chủ động hẹn tôi đi uống trà chiều. Đến nơi tôi mới phát hiện ra Cao Vĩ. Trương Vũ Vi cũng ở đây. Nhân lúc mọi người đều đến đây, tôi nhanh chóng chính thức tuyên bố mối quan hệ của tôi với Dã Mang. Nằm trong dự tính, họ thực sự bắt đầu chào mời bạn trai của tôi. Không hổ là Vân Vân. Hoặc là không yêu, yêu một cái là phú nhị đại. Cao Vĩ toàn mặt tươi cười, nhưng tôi lại thấy ở trong nụ cười của cô nhìn thấy sự ghen tị. Sau này thế nào ai biết được. Bây giờ yêu đương chỉ là để vui mà thôi. Tôi nhẹ nhàng trả lời, trong lòng không ngừng lên kế hoạch những việc cần làm tiếp theo. Vân Vân, bạn trai đẹp trai như vậy, cậu phải giới thiệu cho bọn tôi thưởng thức với chứ. Lời nói của Hồ Mộng Thiến làm cho tôi hoài nghi. Miệng tôi nhếch lên, gọi điện thoại cho Dã Mang. Gặp nhau đi, bảo bối. Dã Mang vừa xuất hiện, đồng tử của ba cô gái này mở to. Tôi giới thiệu một chút, Dã Mang, giám đốc điều hành công nghệ, cũng là đệ tử của Mao Sơn chuyên về dị học. Nghe nói Dã Mang biết xem bói, ba cô gái này cùng nhau cua một tiếng. Cao Vĩ là người đầu tiên đưa tay ra. Anh đẹp trai giúp tôi xem tôi nhé. Xem sau này có phải là phú bà không? Cao Vĩ vừa nói, một bên nhét tay mình vào tay Dã Mang. Nói là xem bàn tay, nhưng tôi thấy tư thế này giống như muốn lợi dụng Dã Mang hơn. Dễ nói. Từng người một. Dã Mang dường như đã quen với cảnh tượng này từ lâu rồi. Một bàn tay hướng về phía lòng bàn tay của Cao Vĩ, tay còn lại trong túi quần. Mệnh của cô không tệ, những năm đầu khổ sở, nhưng sắp đến lúc rồi. Xem cho tôi nữa. Hồ Mộng Thiến cũng không thể chờ đợi được nữa. Cho đến cuối cùng, Cao Vĩ và Hồ Mộng Thiến đều xem xong. Chỉ có một mình Trương Vũ Vi không đưa tay ra. Tôi không cần xem đâu, mệnh của tôi chỉ thế. Nghe thấy câu này, chị họ của thật mệnh không tốt.
Chị ấy không xen tay, chắc là không muốn nghe những điều xấu nữa. Sau khi mọi người đi, Dã Mang tự nhiên đến gần tôi. Tôi nghĩ tôi biết người này là ai rồi. Tôi hơi kích động. Là ai? Anh ta đến gần tôi hơn. Xịt, nhỏ tiếng thôi, cẩn thận có người nghe lén. Chẳng lẽ là Hồ Mộng Thiến? Nhà cô ấy cách chỗ này gần nhất. Hơn nữa lần này là cô ấy mời chúng tôi. Dã Mang cười một tiếng. Thiên cơ không thể tiết lộ. 3 ngày sau, Dã Mang bảo tôi mời cả 3 người họ ra biển đào vỏ sò. Tôi biết ý định của Dã Mang. Hắn từng nói, kẻ trộm mật sẽ có phản ứng bài xích. Nếu phơi nắng trong thời gian dài rất dễ lộ khuyết điểm. Vân vân, trời nóng quá. Làm mặt tớ đỏ hết rồi. Hồng Mộng Thiến đến trước mặt tôi. Ủy khuất, nói với tôi một câu. Tôi nhân cơ hội này cẩn thận nhìn kỹ cô ấy một cái. Mặt cô ấy đỏ bừng do bị mặt trời chiếu, không giống như có phản ứng bài xích gì cả. Tôi lập tức lấy bình xịt chống nắng trong túi ra. Còn ai sợ cháy nắng nữa không? Đến chỗ tớ xử lý một chút. Người thứ hai tiến về phía tôi là Cao Vĩ. Mặt cô ấy cũng rất đỏ, nhưng so với Hồng Mộng Thiến thì vẫn còn ít hơn một tí. Chẳng lẽ kẻ trộm mặt tôi thật sự là Hồ Mộng Thiến? Ngay lúc này, chị họ Trương Vũ Vi đi về phía tôi. Điều làm tôi ngạc nhiên là ở nhiệt độ gần 40 độ, mặt cô ấy không hề đỏ. Ngược lại còn sáng bóng hơn bình thường mấy phần. Tôi hoàn toàn bối rối. Dã Mang đi về phía tôi. Đúng là con gái tinh tế hơn. Loại đàn ông thô bạo như anh cơ bản không cần thứ này. Nhưng nếu có thể chống nắng, vậy thì phun cho anh nữa. Dù sao mặt còn là răng xương còn mà. Vừa lúc nói câu này, tôi nhận thấy ánh mắt của Dã Mang nhìn vào trên mặt một người nào đó. Lúc này một cái lạnh ập đến trong lòng tôi. Chẳng lẽ người mà Dã Mang nói đến không giống như tôi đoán? Lẽ nào là cô ấy? Mặc dù trái tim tôi đã có đối tượng nghi ngờ, nhưng tôi không thể xác nhận đây là hung thủ. Sau khi trở về từ biển, tôi hẹn riêng với Dã Mang. Chẳng lẽ đối tượng nghi ngờ trong lòng bạn không phải là chị họ tôi chứ? Tương đối vay, câu trả lời lạnh lẽo của Dã Mang trực tiếp làm cho tôi ngơ người. Cái gì gọi là tương đối chứ? Dã Mang chỉ lên bầu trời. Tôi trực tiếp cho 10 điểm. Dã Mang gọi điện thoại nói cho tôi biết kẻ trộm mặt tôi sẽ lộ diện sau nửa tháng nữa. Tôi nhìn vào lịch. Hôm đó vừa vặn là ngày cát âm. Dã Mang nói ngày này là ngày yếu nhất trong vận may của con người. Kẻ nào trộm mặt tôi sẽ hẹn tôi vào ngày hôm đó. Nhân cơ hội này đổi mạng. Nửa tháng trôi qua nhanh chóng. Người đầu tiên gọi cho tôi hóa ra là Hồ Mộng Thiến. Vân Vân có muốn ăn tối cùng nhau không? Gần trường học đã mở một cửa hàng mới. Tôi vừa đồng ý, điện thoại của Cao Vĩ lại gọi tới. Tối nay cùng tớ đi dạo phố nhé. Gần đây lại mập thêm rồi, rất nhiều quần áo đều không mặc được nữa. Rất nhanh tôi đã đồng ý như với Hồ Mộng Thiến. Điện thoại của Cao Vĩ vừa cúp máy, điện thoại của Trương Vũ Vi lại theo sau. Đến tối nay mọi thứ sẽ sáng tỏ. Buổi tối tôi vừa ăn tối xong với Hồ Mộng Thiến. Điện thoại của Cao Vĩ gọi ngay sau đó. Vân Vân, tớ đã đến chỗ cậu nói rồi. Cậu đang ở đâu? Tôi quay người lại. Cao Vĩ đứng ngay sau lưng tôi không xa. Khoảnh khắc nhìn thấy Cao Vĩ, tôi nhìn thấy một biểu cảm lạ trên mặt cô ấy. Giây tiếp theo, biểu cảm đó biến mất không dấu vết. Thiên Thiến cũng ở đây à? Thật tuyệt. Hai người cùng đi mua quần áo với tớ nhé. Nghe thấy câu này, tôi có chút nghi ngờ. Nếu Cao Vĩ là người đã trộm khuôn mặt của tôi, cô ấy nhất định sẽ tìm mọi cách để mời tôi đi chơi một mình, thuận tiện hơn cho hành động tiếp theo của cô ấy. Nhưng tôi không khỏi bắt đầu nghi ngờ. Biểu cảm kỳ lạ vừa nhìn thấy trên mặt cô ấy, có phải là ảo giác của tôi không? Ba chúng tôi vừa bước vào trung tâm mua sắm, Dã Mang cũng gửi tin nhắn đến. Cô đang ở đâu? Tôi trả lời nhanh chóng. Đi mua sắm với Cao Vĩ, Hồ Mộng Thiến. Trên đường đi có cảm thấy gì bất thường không? Tôi nghiêm túc nhớ lại một chút. Vẫn tốt, Dã Mang không trả lời tôi nữa. Cứ như thể tôi nghĩ rằng cuộc khủng hoảng xung quanh tôi có thể được giải thoát. Tôi đi theo cả hai, bước vào một điểm mù giám sát. Hồng Mộng Thiến nhìn tôi với vẻ hận thù trong mắt. Cứ như thể tôi và cô ấy có thù oán. Cao Vĩ cũng vậy. Khi tôi định hỏi, trước mắt đột nhiên tối đen, ý thức cũng dần dần mất. Khi mở mắt lần nữa, cảnh tượng xung quanh trở nên xa lạ. Trong không khí có mùi ẩm ướt. Mà người đứng trước mặt tôi lại biến thành 3 người. Miệng tôi bị dính chặt băng keo, không thể phát ra âm thanh. Trương Vũ Vi lại gần tôi, cười với tôi một tiếng. Em gái tốt của chị, nghe nói em vẫn đang tìm khuôn mặt của mình.
Quả nhiên là chị ấy. Tôi tức giận muốn đối chất với chị ấy. Bởi vì tay chân của tôi bị trói, không có khả năng phản kháng. Không lâu, hắn xé băng keo trên mặt tôi. Trương Vũ Vi, cả nhà tôi đối xử với chị không tệ. Sao chị lại trộm mặt tôi? Cùng với họ hại tôi. Em gái tốt của chị, không phải từ nhỏ em đã giỏi sao? Không phải đã đẹp từ nhỏ sao? Chị sẽ kéo em xuống bàn thờ, để em được trải nghiệm những đau khổ của nhân gian này. Tôi thấy biểu cảm của Trương Vũ Vi trở nên méo mó, không còn là hình vẽ dịu dàng và tốt bụng trong ký ức của tôi. Nói một câu, khiến cho chị ta không ngờ tới. Chị họ tốt của tôi, chị thật sự nghĩ tôi chưa từng nghi ngờ chị sao? Thực ra chị đã có nhiều sơ hở rồi, chỉ là tôi không muốn tin thôi. Câu sau tôi không nói. Biểu cảm trên mặt Trương Vũ Vi ngưng lại một lát, sau đó tức giận. Vậy thì sao? Nhưng tôi khuyên cô đừng có ý định bỏ trốn. Bạn trai phú nhị đại của cô sẽ không cứu cô đâu. Bây giờ ngay cả khuôn mặt để nhìn cô còn không có. Mau chóng bỏ cuộc đi. Tôi thấy buồn cười, nên đã cười rồi. Chị không phải thật sự nghĩ trộm mặt tôi một lần, còn có thể bị chị trộm thêm một cái mạng sao? Trương Vũ Vi sắc mặt nghiêm túc. Cô muốn nói gì? Thực ra tôi đã chuẩn bị cho ngày này rồi. Chuẩn bị những gì cần làm. Lấy thân thử nguy hiểm chính là để tìm ra hung thủ thật sự đằng sau. Lời nói vừa dứt, bóng dáng của Dã Mang đột nhiên xuất hiện. Ba người này rõ ràng là bị Dã Mang làm cho giật mình, trong nháy mắt đều có chút hoảng loạn không biết đường đi. Làm sao anh tìm được đến đây? Trương Vũ Vi, không phải bạn nói anh ấy sẽ không xuất hiện sao? Cậu làm việc kiểu gì thế? Đúng vậy, không phải cậu nói sẽ không ai tìm thấy ở đây sao? Mặt Trương Vũ Vi rõ ràng không bình tĩnh được nữa, quay đầu lại nhìn tôi. Mộ Vân Vân, cô dám lừa tôi sao? Khổ cho nha đầu rồi, tôi đến hơi muộn. Lời nói Dã Mang vừa dứt, tôi mỉm cười, không muộn. Sau này nhớ tặng tôi một giải oxy cơ. Giây tiếp theo, khi Trương Vũ Vi còn chưa kịp phản ứng, tôi dùng lực đạp vào bụng cô ta. Ngay sau đó quay người lại, nhanh chóng kéo khoảng cách giữa tôi và cô ấy. Trương Vũ Vi đau đớn nằm trên mặt đất. Mặc dù vậy, chị ta còn không quên hét lên với Cao Vĩ và Hồ Mộng Thiến. Nhanh chóng bắt lấy nó. Đây là cơ hội cuối cùng của tôi. Các người đừng quên chúng ta đã nói gì. Tôi không hiểu câu nói này của Trương Vũ Vi có nghĩa là gì, nhưng tôi biết mặt của tôi chắc chắn là do chị ta. Ngay lúc Cao Vĩ, Hồ Mộng Thiến sắp đến gần tôi, bên ngoài có tiếng bước chân. Cảnh sát đột nhập. Dã Mang phối hợp với cảnh sát, ba người bọn họ chính thức bị bắt. Ta cũng được Dã Mang ôm vào trong lòng. Dã Mang khuôn mặt của tôi, yên tâm, Dã Mang cho tôi một cái nhìn yên tâm. Thì ra người trộm mặt tôi đúng là Trương Vũ Vi. Chị ấy ghen tị với tất cả những gì tôi có, cho nên mới làm những chuyện không có lương tâm này. Mà Cao Vĩ, Hồ Mộng Thiến lại là đồng phạm của chị ta. Lý do họ chọn giúp Trương Vũ Vi cũng là để chia cắt khuôn mặt của tôi. Tôi chưa bao giờ nghĩ nhân loại có thể lạnh lùng đến mức này, nhưng may mắn là tôi đã gặp được Dã Mang. Nếu không phải anh ta, có lẽ tôi vứt đi không chỉ là một khuôn mặt. Sau nhiều năm, mặt tôi cuối cùng cũng về nguyên chủ. Ngày sinh nhật của tôi, Dã Mang lại xuất hiện. Sao rồi, món quà tôi tặng cô có hài lòng không? Tôi nhìn người đẹp trong gương và thở dài. Muốn phần thưởng là gì? Bạch Mã Hoàng tử hay người tình trong mơ? Tôi phải nghĩ kỹ mới được. Tôi không muốn lạnh lùng như vậy. Cho anh ấy một nụ cười, cho anh một cơ hội theo đuổi tôi. Danh phận tự anh quyết định. Lời nói vừa dứt, tôi sải bước về phía trước. Dã Mang nở một nụ cười rạng rỡ trên mặt, không ngừng theo sau lưng tôi.